cultivated for over 5 centuries. It's been called the elixir of life. These burnished brown beans have risen from nature's gift to a worldwide commodity. Over 2 billion cups of this caffeine-rich beverage are drunk every single day. Coffee is drunk on every continent in the world. There is even a coffee machine in the International Space Station. But back down on Earth, Vietnam is staking its claim on the global coffee industry. Trước đây thì người tiêu dùng thế giới họ chỉ thường biết đến Brazil hay là Colombia khi nói về cà phê. Bây giờ thì họ ngày càng biết nhiều hơn đến một cường quốc về cà phê là Việt Nam. Giai đoạn mà phơi nên là đúng là được mùa mà sao không vui. Quá vui chứ sao. Quá vui chứ. One unique company is leading the Vietnamese caffeine revolution, turning coffee from a simple beverage into a way of life. Sau khi em thưởng thức cà phê này xong thì em cảm thấy tinh thần mình rất là sảng khoái và đầu óc nó rất là tỉnh. Một trong những cái mục tiêu lớn của Trung Nguyên Legend đó là đưa Trung Nguyên Legend trở thành đế chế cà phê trên toàn cầu. In Vietnam, consuming coffee is a nationwide obsession. Người Việt Nam rất là mê và rất là thích cà phê. Ở Việt Nam á, cái chữ cà phê bây giờ nó đã trở thành một cái chữ có nghĩa chung là hãy gặp nhau nhé. Cái điều đó chứng tỏ là người ta cũng vừa nghiện cà phê nhưng người ta nghiện cả không khí của những quán cà phê và những cuộc gặp gỡ nhau. The strength of coffee culture here is reflected in its unique preparation. Vietnam actually has its own method of brewing coffee that is quite distinctive. It's brewed with a fin filter. That would sit over the coffee cup, producing a very concentrated shot of coffee for a very, very slow brewing process. And mixing it with condiments like condensed milk and usually brewed over ice. Today, the Vietnamese aren't just avid consumers of coffee, but also top producers. With government support, the country has risen to earn the title of second largest exporter of coffee in the world after Brazil. 1990, we had about 1.3 million bags of coffee produced in Vietnam. By 2016, we have 28 million bags being produced. That's an enormous increase, unprecedented, really. One company has been at the forefront of the Vietnamese coffee explosion. Coffee producer Trung Nguyên Legend. Nhớ trân trọng là mình để cái quai cà phê ở bên phía tay phải, cái tay thuận để mọi người dễ dùng, dễ thưởng thức ha. Dạ. From its head office in Ho Chi Minh City, the company is getting ready to launch a brand new line of their standout product, G7 Coffee. Sứ mạng đầu tiên của G7 chính là xây dựng một thương hiệu Việt mà có thể dám đương đầu trực tiếp và chiến thắng được những thương hiệu toàn cầu tương tự. G7 đã thể hiện được tinh thần đó và đã có được sự thành công nhờ vào sự tin cậy và yêu mến của người tiêu dùng trong và ngoài nước. G7 is a soluble instant coffee mix that has been a runaway success for the brand. Now sold in 100 countries, it has been ranked as one of the top 5 coffee brands in China. In honor of the product's 20th anniversary, the company is launching a special line
called G7 Gold. But first, it'll need to pass a final tasting session with some of the company's most senior personnel. Các bạn thử hình dung giống như làm ra một sản phẩm mới, giống như chuẩn bị cho một đứa con ra đời. Dù là chăm chút chỉnh chu nhất nhưng mà vẫn luôn luôn có những cái lo lắng và hồi hộp. Before the tasting can begin, they'll need to get in the right frame of mind. Thư giãn, thở ra. Trung Nguyên Legend was founded in 1996 by Lưới Vu, or Chairman Vu, with aspirations to put Vietnamese coffee on the world map. Gập cổ xuống, siết bụng lại, hoàn toàn thư giãn. Một lần nữa hít vào và nhẹ nhàng thở ra. His focus lies not just in material exports, but in spreading a coffee philosophy. Which comes with its own meditation technique. Thì đối với Trung Nguyên thì thiền chính là cà phê và cà phê chính là thiền. Và thiền sẽ là một phương pháp giúp cho chúng ta có thể hưởng thụ, tận hưởng và chiêm nghiệm cà phê một cách sâu sắc và trọn vẹn nhất. Chúng ta cùng gửi lòng biết ơn đến sản phẩm G7. Xin mời các bạn barista mang cà phê ra để cho các người anh chị em của mình thử và thưởng thức. The tasters will have 6 key factors to consider during this session: color, scent, sweetness, spiciness, bitterness, and the all-important aftertaste. Em thử cái gì đấy? Rượu. Tại vì nó phải rõ ra được cái vị cay, nó mới ra được cái chất Ottoman nữa. The new line features drinks that are based on the company's study of the history of coffee culture and the 3 periods of time which they consider to have defined man's relationship to coffee, termed the 3 coffee civilizations. Tất cả các nền văn minh lớn của nhân loại thì trước khi có cà phê và sau khi có cà phê, thành tựu là hoàn toàn khác biệt. Và chúng tôi đã cô lập được 3 nền văn minh cà phê tương ứng với toàn bộ những nền văn minh tổng thể của nhân loại. Đó là văn minh cà phê Ottoman, văn minh cà phê Roman, văn minh cà phê thiền. 3 nền văn minh cà phê chính là đại diện cho tinh túy từ cách thưởng thức cho đến cách tiêu dùng, sản xuất trên thế giới. The company promotes the idea that society has evolved in tandem with coffee drinking, a concept which can be seen in their coffee world spaces in Vietnam. Nếu đến với không gian quán của cà phê Trung Nguyên Legend của chúng tôi thì các bạn sẽ thấy ở trên tường có treo những bức tranh của những vĩ nhân, là những người họ đã thụ hưởng được từ cà phê rất là nhiều và họ cũng truyền được rất nhiều những nguồn cảm hứng cho cái sự phát triển của nhân loại. Here, licensed graders spear each bag for fresh samples and taste test the shipment to make certain the coffee they've bought compares with the reports and samples from South America. Until the late 19th century, the only coffee that is grown commercially and is drunk widely is Arabica coffee. Arabica is quite subtle. It's got delicate flavors in it. Tends to be kind of floral or fruity. It was only later, in the 1950s, that a cheaper, heartier alternative took off, called Robusta. The Robusta bean has twice the caffeine level of an Arabica bean. It's about kind of quite bold flavors. It tends to give you what a roaster once described to me as the guts in a coffee blend. To grow Robusta successfully, you need warm temperatures, frequent rainfall, and fertile, well-drained soil.
and located 300 kilometers northeast of Ho Chi Minh City, lies just the place. These are Vietnam's Central Highlands. Mountains and lush plains that border Laos and Cambodia. Home to nearly 6 million people, comprising of 54 different ethnic groups. Vietnam accounts for more than half of the global supply of Robusta. Set in its central highlands, the province of Dak Lak produces over 30% of those beans. Buổi sáng là thường là 5:30 đến 6 giờ là con chó mới đi theo tôi là ông chủ để đi thăm rẫy. Local resident Nguyen Van Hiệp has farmed Robusta for the past 3 decades. Với phân hữu cơ cho nó đều rồi chúng ta tiến hành trồng cây cà phê con. Tôi thích nhất là cái giai đoạn mà đặt cây con lên. Bởi vì đó là nó có đặt như một niềm tin trong cái cây cà phê đó với cái tâm hồn tôi để ngày mai thành đạt. Work at the farm is constant. Besides planting new seedlings, he'll have to maintain his current crop to ensure it is ready for harvest. Hôm nay mình lại tay lên làm nhanh cho trời sắp mưa rồi. In this 5,000 square meter farm, almost 2 tons of coffee beans can be harvested each season. That's enough to brew at least 300,000 cups of coffee. Những cây cà phê này là bây giờ nó còn xanh, nhưng trong vòng 2 tháng nữa nó sẽ chín đỏ mọng là chúng ta sẽ thu hoạch. Tất cả cà Robusta nên là ở thành phố Buôn Thuộc tỉnh Đắk Lắk đều là cái giống đặc chủng mà thơm và đậm đà nhất. Sitting at 500 meters above sea level and rich in fertile volcanic soil, this region boasts the perfect conditions for producing premium Robusta. It was here in 1996, in the scenic Central Highlands, that Trung Nguyên Legend was first founded by Chairman Vu and a group of friends. They started small, opening their first store in the city of Buôn Ma Thuột. From the start, Chairman Vu had big dreams. Khi đó ở Việt Nam chúng tôi khi vào quán cà phê chúng tôi chỉ có thể gọi là cà phê đen, cà phê sữa, hết rồi. Chủ tịch chúng tôi nói là người dân Buôn Ma Thuột cần một cái gì đó tốt hơn, lớn hơn. His goal? To uplift the local coffee industry and the profile of Vietnamese coffee by creating a globally successful brand. Khát vọng của chủ tịch là làm sao để đưa vào cà phê Việt Nam là trở thành cà phê đạo, tương tự như là khi nói tới Nhật Bản là nói tới trà đạo, nói tới Việt Nam là nói tới cà phê đạo. The company's approach to making Vietnamese coffee a lifestyle is deeply embedded with what Trung Nguyên Legend calls the Tao of Coffee, or the way of coffee. Sảng khoái quá. A deeper philosophical approach promoting coffee as a source of caffeinated awareness and a way to develop both the self and wider society. The Tao of Coffee, tiếng Việt chúng tôi gọi là cà phê đạo. Đạo là lối sống, tỉnh thức. Đây đi ra từ cái triết lý cà phê mà người sáng tạo ra nó chính là vị chủ tịch tôn kính của chúng tôi. Người đã hít thở sống bằng cà phê và chỉ có suy nghĩ về cà phê. Sáng cà phê, tối ngủ cũng nằm mơ là cà phê. Triết lý cà phê của Trung Nguyên Legend hướng đến sự tỉnh thức trong hiện tại
nhận ra được mục đích của mình trong tương quan với cộng đồng, hướng tới những cái giá trị như chân, thiện, mỹ. At the center of their philosophy are the Robusta beans, grown in the heart of the Central Highlands. With Trung Nguyên Legend buying about 5,000 tons of premium beans from farmers like Hip every year. Some cherries have been harvested and are now ready to be processed. Tôi đang thu hoạch cà phê ngồi rải để đem vô phơi Cái giai đoạn mà phơi nên là đúng là được mùa mà sao không vui. Quá vui chứ sao vậy? Quá vui chứ. Once the ripe cherries have dried in the sun for at least 10 days, Hip can run the fruit through a hulling machine. Removing the pulp and skins and revealing the prized coffee beans. These beans will now go to a Trung Nguyên Legend roasting facility in the area. Hạt cà phê Robusta ngon nhất thế giới chính là hạt cà phê của Việt Nam, hạt cà phê của Buôn Ma Thuột. Vì vậy, chúng tôi cố gắng nghiên cứu, cố gắng tôn vinh hạt cà phê Robusta số 1 thế giới. Một khi mà hạt cà phê Robusta được nâng tầng, thì toàn bộ cái ngành cà phê Việt Nam, toàn bộ những người sống trong ngành cà phê Việt Nam sẽ có một cái lợi ích cộng hưởng lớn mà chắc là không thể nào mà hình dung được. Từ ngày mà tôi lên đây là năm 94, cà phê cho thành quả tới giờ là nói chung là gia đình tôi thành đạt, nhà cửa, con cái, xe cộ. Cũng nhờ cái cà phê Robusta này mà tôi đỡ đi cực khổ và hưng thịnh tới hôm nay. Nó động lực lắm. Set in the heart of Vietnam's Central Highlands is the country's largest coffee-producing region, Đắk Lắk. Its capital city, Buôn Ma Thuột, has been referred to as the coffee capital of Vietnam. And Vietnamese company Trung Nguyên Legend has embarked on a mission to turn it into what they have labeled a coffee city of the world. Part of this includes sponsoring a national coffee festival, a biennial affair whose latest iteration drew almost 90,000 visitors. Đây là cái dịp ăn mừng của những người họ sinh sống bằng cái nghề cà phê. Nếu như các bạn có dịp đến với một cái lễ hội cà phê như vậy tại Đắk Lắk thì các bạn sẽ thấy toàn bộ cái tỉnh và rất là rõ nét là ở tại thành phố Buôn Ma Thuột bừng tỉnh lên. Họ trở nên rất là thân thiện và đương nhiên toàn bộ câu chuyện của họ là cà phê, cà phê, cà phê, cà phê, cà phê. And one of the standout attractions of the festival is this one-of-a-kind museum. With its iconic curved halls, the design of this World Coffee Museum pays tribute to the Central Highlands upon which it was founded. Bảo tàng Thế giới cà phê này được xây dựng là mang tính biểu tượng cho cái ngành cà phê của Đắk Lắk và của Việt Nam. Nó lấy cái nguồn cảm hứng từ cái thiết kế của cái nhà dài, nhà rông của người đồng bào sống ở tại vùng đất này. Đồng thời nó kết hợp với những cái nét đương đại của những thiết kế của thế giới, cộng thêm phần lớn chất liệu nơi đó là chất liệu địa phương, đá núi lửa, đá của đất đảo Ba Gian ở tại Đắk Lắk. Its walls house more than 10,000 artifacts from across the world, including
pieces that represent the company's three coffee civilizations' philosophy: the Ottoman, Roman, and Tian civilizations. Bảo tàng Thế giới cà phê được xây dựng trong vòng 235 ngày và đêm và được đưa vào hoạt động vào ngày 23 tháng 11 năm 2018. Today's new exhibition celebrates 2 centuries of Vietnamese coffee, charting the founding and proliferation of coffee growing in Vietnam. Và tự hào hơn nữa khi Việt Nam là một cường quốc cà phê nhất nhì trên thế giới, có hạt cà phê Robusta ngon nhất trên thế giới ạ. It's a story that dates back to the 19th century. So, coffee was introduced in Vietnam by the French, quite possibly by French missionaries. There is not much land in Vietnam that's suitable for Arabica coffee growing. It's only with the adoption of Robusta and the expansion of Robusta production that this changed. Fast forward to the 1980s, when the government introduced a series of coffee production programs to help kickstart the economy. This time, producing Robusta. Chính phủ Việt Nam đã tập trung toàn lực cho cà phê và các cái nông trường quốc doanh là được đầu tư để phát triển. Chính phủ có khuyến khích các hộ gia đình và các tư nhân là trồng cà phê. Cái thời kỳ này là thời kỳ phát triển là về sản lượng và xuất khẩu. It's such a success story that the World Coffee Museum commemorates it till today. Dạ, đây là lần đầu tiên em tham gia bảo tàng. Dạ, trước khi tới bảo tàng thì kiến thức của em đối với cà phê thì chưa được mở mang cho lắm. Nhưng mà cho tới khi bây giờ tham gia sự kiện này thì kiến thức của em được mở mang hơn. It's not often that you'd see this in like Seattle, next to the world's first Starbucks, or if I'm in Brazil, you know, the home of Arabica. Coffee in Vietnam is very ingrained in the culture, and it's like a testament to the people here and how hard they work for it. Just 13 kilometers away from the museum lives Y Nguyen. As a former government representative of Dak Lak province, he's deeply connected with the history of the coffee industry's growth in the region. Mùi cà phê đó nó thơm mà làm cho mình là tỉnh táo hơn. Mr. Nguyen is now retired, but back in the early 1990s, he was an integral part of efforts to invigorate coffee farming in the province. Nhà nước tổ chức tuyên truyền giáo dục đồng bào khôi phục lại vườn cà phê. Cái nào mà nó xấu nhất là nhổ, trồng mới. Còn là vườn nào tốt là để nguyên, là từ từ là đến bây giờ là cây cà phê là phát triển tốt. He has seen how the simple bean has transformed the lives of community members here, including his own. Đây là nhà cũ. Tức là trước đây đấy là không có cái gì cả. Tức là mình là chưa có đường, chưa có điện, rồi cũng chưa có cái nhà này đâu. Tức là nó không có như bây giờ đâu. According to Mr. Nguyen, Trung Nguyên Legend was a positive force in the growing coffee industry. Đến khi Trung Nguyên là xuất hiện là nhờ vào cà phê Đắk Lắk là được cải thiện nhiều hơn. Vì đồng bào là bán trực tiếp cho Trung Nguyên. Tức là nói chung là giờ có cái cà phê đời sống của đồng bào là đi lên và phát triển tốt. Là mới có tiền đi học, rồi có tiền là làm ruộng, làm rẫy. Bây giờ là nhân dân là mừng.
chúng tôi hướng dẫn người nông dân thực hành canh tác bền vững, giúp cho là sinh kế người dân sẽ tốt hơn và môi trường sẽ tốt hơn. Phần này là bác đã điều chỉnh lại cái công thức chưa hướng dẫn của bên cháu chưa ạ? Dạ, điều chỉnh rồi. Đúng rồi, mình dùng cái phân vi sinh với rỉ mật ong á. Thuộc is an agriculture and food engineer for Trung Nguyên Legend Coffee Company, helping local farmers like Ma Bui develop more sustainable farming methods. Có chất lượng đủ để tiêu chuẩn để mới có thể bón được dưa ạ. Cháu thấy được phần này chất lượng nó có vẻ là tốt hơn. Tốt hơn, so bây với giờ lại mình được có trước. thể là chuẩn bị cho bón luôn. Ma Bui ơi, rải phân bón tán cây nha Ma Bui ơi. Bất cứ khi nào người nông dân cần hỗ trợ, tôi sẵn sàng có mặt để hỗ trợ người nông dân. Greener farming practices help growers to garner higher yields and profits, and Trung Nguyên Legend to improve their supply chain. Nếu như mà ngày mai, ngày mốt, bữa kia mà không có mưa thì mình sẽ tưới thêm. Over 1,400 farms in the local area have benefited from this support, helping deliver premium Robusta beans just a 40-minute journey away to a regional roasting facility. Đây là cà phê Robusta ngon nhất đến từ thủ phủ cà phê Buôn Ma Thuột và vùng lân cận. Cà phê được thu mua theo mùa vụ, luôn tươi mới và hái chọn trái chín, luôn có màu sắc màu xanh. Technical manager Le Tenter oversees this coffee roasting factory. And on this scale, it's no small feat. Within this warehouse alone, around 3,000 tons of green coffee beans are stored. That's more than 50,000 bags of coffee. Hàng tồn kho đến sáng nay là bao nhiêu vậy anh? Nếu mà hàng Robusta ngày hôm nay vào kho là nhập là 406 tấn. After sorting and cleaning, the beans move through a closed system that stretches along the length of the factory until they finally arrive here at the roaster. If you tried eating that green coffee bean or smelling it or licking it, you'll get nothing from it. It's only when roasted that coffee starts to have these dramatic flavor profiles that we understand. Chúng ta cần phải kiểm tra lại cái biểu đồ vang để cho phù hợp. Em đã tăng nhiệt độ. Within this sealed roaster, temperatures can rise to searing levels between 209 to 229 degrees Celsius. After roasting comes the all-important checks on the quality of the beans. Thật là tuyệt vời, rất là thơm, màu sắc đồng đều, đẹp. Yếu tố cuối cùng là sẽ sử dụng những thiết bị để đo độ màu. Tôi rất là hài lòng với kết quả này. Độ màu vừa kiểm tra thì đã đạt theo tiêu chuẩn đối với cái sản phẩm episode. A Vietnamese coffee producer, Trung Nguyên Legend, has set out to transform the way Vietnamese coffee is seen on the global stage. But it also hopes to spread the message that coffee can be a tool to shape society. Cà phê không chỉ là một cái hạt chứa ở trong đó rất nhiều những cái năng lượng, mà năng lượng của cà phê còn là năng lượng tỉnh thức, năng lượng của sáng tạo. Chúng ta đang sống trong kỷ nguyên toàn cầu hóa, nơi có những vấn đề mà không có một quốc gia, không có một tổ chức riêng lẻ nào có thể giải quyết được. Chính vì vậy mà Chủ tịch tôn kính của chúng tôi nhìn nhận rằng chúng ta phải biết nghiên cứu và tích hợp
toàn bộ những tinh hoa của văn minh nhân loại để giải quyết được những vấn đề toàn cầu và có thể tạo ra cái sự phát triển hài hòa giữa các nền văn minh. Beyond its stores, the company has found ways of instilling its unique philosophy within the coffee products themselves. This factory outside of Ho Chi Minh City is where roasted beans are transformed into Trung Nguyên Legend's iconic instant product, G7 coffee. The key thing about instant coffee is it makes coffee accessible, and that really drove instant coffee into new markets where coffee hadn't been appreciated before. In this 57,000 square meter facility, up to 1,500 tons of G7 instant coffee is produced monthly to be exported to markets across the world. Cái độ ẩm của mình ngày hôm qua em đo là bao nhiêu? From this centralized control room, factory manager Li Lon Vu and his team are able to closely monitor the entire automated production line. To create instant coffee, roasted beans are ground, then put through an extraction process where hot water is added to draw out the flavor. As the coffee passes through extraction cells, the extract becomes increasingly concentrated. It is then dried through a process called spray drying, in which the liquid coffee extract is sprayed through a jet of hot air, evaporating the water and leaving behind a fine coffee powder. Then, it is passed through a state-of-the-art nano grinding system, reducing the size of each grain further, while retaining its freshness and flavor. But to really capture the essence of G7, one has to go beyond the machines. Phần lớn mọi người đều không biết rằng tất cả các nhà sản xuất cà phê đều có một cái bí quyết riêng, công thức riêng để sản xuất ra sản phẩm riêng của họ. For Trung Nguyên Legend, this secret recipe draws on traditional methods and know-how. Every Trung Nguyên Legend product, including its iconic G7, is said to have a custom blend of Asian ingredients and medicinal plants like ginkgo, reishi, kogan grass, and cardamom, which they believe allows the drinker to harness their full creative potential. Bí quyết thành công của sản phẩm cà phê Trung Nguyên nằm ở chỗ chúng tôi không chỉ áp dụng những công nghệ tiên tiến của phương Tây mà còn dùng những bí quyết huyền bí của phương Đông trong quá trình chế tác và hoàn thiện sản phẩm. Back at the factory, a batch of G7 product is bound for delivery. Quét đi rồi là lấy cái hàng xuống. Đây là công đoạn cuối cùng của quá trình sản xuất. Chúng tôi đã sản xuất xong các lô hàng 3 trong 1, 2 trong 1 và đưa lên xe đã hoàn tất. 2.5 billion packets of powdered coffee are sold every year, all with Eastern magic infused and ready to elevate your caffeine experience. With the 20th anniversary of G7 just around the corner, Trung Nguyên Legend is planning a special celebration, 6, 7, 8, which is set to include this dance, celebrating the spirit of coffee. Thu tay về đồng thời ngã lưng. Nhảy xuống thêm một chút. Đúng rồi, tốt lắm. Like most of the company's practices, this dance promotes mindfulness. This time,
in the form of movement and what they refer to as dynamic meditation. Giơ cây cà phê lên. Thiền động là một cái sự tích hợp và cảm hứng của những trường phái dưỡng sinh, võ đạo hoặc là thể dục thể thao của văn minh phương Đông. Thái cực quyền, yoga hay là những phái võ của thiếu lâm, của khí công, của những cái trạng thái massage trị liệu. Với cái sự tích hợp đó thì chúng tôi đưa vào đó những điệu múa được lấy cảm hứng từ những phép thiền động. 2, 3. Và mình sẽ feel với cái cà phê. Những vũ điệu này là một phần thực hành lối sống cà phê hàng ngày. Điệu múa này trở nên đặc biệt có hai yếu tố. Thứ nhất đó là về âm nhạc, thì đây là nhạc thiền của Trung Nguyên Legend. Và thứ hai là về các động tác, thì đây là động tác của thiền động, của thiền cà phê. Và đặc biệt hơn là mình có thể biểu diễn cái vũ điệu này ở ngoài thiên nhiên để mình có thể hòa quyện với thiên nhiên. Chúc mừng chúng ta. In this cafe in the heart of Ho Chi Minh City, Trung Nguyên Legend Coffee Company is elevating its three coffee civilizations message to an immersive history experience. Để bắt đầu hành trình, xin mời các vị khách quý cùng lật mở trang sách đầu tiên. All told through projection mapping and even live demonstrations. First, what they refer to as the Ottoman coffee civilization, drawing back to the early adopters of coffee drinking. Thế kỷ 16, cà phê lan tỏa khắp thế giới Hồi giáo. Next, what they call the Roman coffee civilization, referencing the growth of coffee drinking in the Western world. Vào năm 1933, người Ý đã phát minh ra ấm mocha. Đây là một cuộc cách mạng mới, giúp cho nhiều người có thể thưởng thức espresso ngay tại nhà. And finally, Vietnam's own contribution. Trung Nguyên Legend muốn giới thiệu với các vị khách quý về khái niệm cà phê thiền, là một khái niệm đặc biệt và duy nhất, hội tụ cả triết lý phương Đông và những ứng dụng khoa học kỹ thuật của phương Tây. Quá trình chế biến cà phê. The humble cup of coffee, elevated as a source of national pride and inspiration. A strong brew indeed. With over 100 stores in Vietnam and an extensive product range, Trung Nguyên Legend has made a name for itself as one of the premium coffee brands in Vietnam over the past 3 decades. Now, the company is taking the next step in its quest to dominate the global coffee market. And where better to start than the world's second biggest economy, China. Opened in 2022, this Coffee World space was the company's first overseas flagship location. Situated along Shanghai's cosmopolitan West Nanjing Road, it aims to give coffee lovers a taste of Vietnam, right here in the bustling heart of the city. Việc chinh phục thị trường quốc tế là một cái nhiệm vụ rất là trọng điểm của Trung Nguyên Legend. Trung Quốc là một cái nước quốc gia rất là đông dân, quốc gia thị trường tỷ đô, và tất cả các thương hiệu nước ngoài đều mong muốn xâm nhập vào thị trường Trung Quốc. In Shanghai alone, there are over 7,000 cafes, more stores than any other city in the world. But with so much competition, the brand needs to stand out. And that's where the company relies on creating a holistic coffee attraction for visitors, showcasing
Vietnamese heritage, premium products, 这是我们的咖啡冥想套装。 and of course, based on the three coffee civilizations' philosophy, its beloved drinks. 吃咖啡，制作完成。 Khi bước vào không gian của Trung Nguyên Legend tại Thượng Hải, chắc chắn là sẽ đập vào cái sự chú ý của du khách. Đó là không gian đậm bản sắc của Việt Nam. There's even its very own mascot. Local staff at this flagship location are trained to introduce customers to the ways of Vietnamese coffee, including Ryan, a Shanghai native who has been with the store since it first opened. 滴漏咖啡的话，我们会用到这边的1到5号粉，包括这边的8号粉。 His specialty is the classic Vietnamese iced coffee. 现在在做越南的滴漏咖啡。第一步我们会先加入炼乳，炼乳的话就是比较香甜，带点奶香。现在我们加咖啡粉。 Ryan has close to 10 years of experience as a barista, but Vietnamese coffee and culture were totally new to him. 大概培训了1周左右的时间，掌握了这个技能，每天都在练。这次注水完毕之后，我们就盖上壶盖。那这个时候咖啡已经开始往下滴了。 It takes up to 7 minutes for the coffee to drip down, so patience is key. 你好，这是你的越南滴漏咖啡。那滴漏完毕之后呢，把滴漏壶取下，然后用勺子把咖啡和炼乳搅匀之后倒入冰杯就可以饮用了。因为本身对于这个越南滴漏咖啡，不知道整个上海的市场对于它的接受程度怎样，其实是怀着一份忐忑的。其实最喜欢的是能够有一些对于咖啡有所了解、有所研究，或者说是比较热爱的这些顾客。 超级好喝，跟我以前喝的完全不太一样。 With plans to establish up to 1,000 outlets across China by 2027, Trung Nguyên Legend has huge overseas ambitions. Với Trung Nguyên Legend, cà phê không chỉ là một thứ thức uống, mà còn là thứ thức uống của năng lượng, của đam mê, của tinh thần. Chúng tôi không bao giờ hài lòng với bất kỳ cái gì cả. Luôn luôn nói với chúng tôi rằng là những gì chúng tôi đã làm được chỉ là hạt cát thôi, còn nhiều thứ lắm. Trên câu chuyện không dừng lại ở Việt Nam, tất cả những điều chúng tôi làm đều đang chuẩn bị để một ngày nào đó cà phê chúng tôi sẽ ra được đến tất cả khắp nơi trên thế giới. Và chúng tôi đang từng bước để hiện thực hóa tầm nhìn này. Giống như hạt cà phê ở đây thì dường như cái chữ S ở chính giữa cũng giống như bản đồ Việt Nam. Và giống như là thiên tượng giao cho Việt Nam một cái sứ mạng là phải tôn vinh hạt cà phê và thông qua hạt cà phê để mà đưa đến những cái ý tưởng hòa hợp và hợp nhất nhân loại. From its birthplace in Vietnam, the company, with its own unique philosophical approach to coffee, is setting out to change how the world consumes and views this special bean.